Tập 12. An thần. Mùa hè đã đi qua được một nửa, không khí trong vườn bà Lâm tuy vẫn trong lành, nhưng đã bắt đầu mang theo chút oi nồng. Bác sĩ Long ngồi trên chiếc ghế đá quen thuộc, tay cầm cuốn sổ, nhưng tâm trí lại để đi đâu đó. Ông không ghi chép, chỉ lặng lẽ nhìn những vòm lá xanh, vẻ mặt có chút đăm chiêu. Một lát sau, có tiếng bước chân ngập ngừng ngoài cổng. Bác sĩ Long ngẩng lên và vội đứng dậy. Linh, vào đây đi. Một cô gái trẻ bước vào. Đó là Linh, bạn học cũ của ông. Cô có dáng người thanh mảnh, nhưng gương mặt lại toát lên vẻ mệt mỏi, đôi mắt thâm quầng và ánh nhìn có chút lo âu, lạc lõng giữa không gian yên bình của khu vườn. Chào em. Bà Lâm từ trong hiên nhà bước ra, nụ cười hiền hậu. Cháu chào bà ạ. Linh lễ phép cúi đầu, nhưng giọng nói có phần rụt rè. Bác sĩ Long giới thiệu. Thưa bà, đây là Linh, bạn của cháu. Dạo này bạn ấy gặp chút vấn đề về sức khỏe, cháu mạn phép đưa bạn ấy đến đây nhờ bà xem giúp. Linh ngước nhìn bà Lâm, đôi mắt cô chợt hoe đỏ. Cháu chào bà. Cháu xin lỗi đã làm phiền, nhưng cháu thực sự không biết phải làm sao nữa ạ. Cô bắt đầu kể về công việc của mình, về những áp lực, những đêm dài trằn trọc không ngủ được. Đêm nào cháu cũng trằn trọc hàng tiếng đồng hồ, cứ nhắm mắt lại là bao nhiêu suy nghĩ, lo toan về công việc, về cuộc sống cứ hiện ra trong đầu. Linh nói, giọng lạc đi, có ngủ được thì cũng mơ linh tinh, sáng dậy còn mệt hơn. Cháu đã thử dùng thuốc ngủ, nhưng cháu sợ bị phụ thuộc vào nó. Bà Lâm không nói gì, chỉ im lặng lắng nghe. Bà rót cho Linh một tách trà hoa cúc ấm nóng, nhẹ nhàng đặt vào tay cô. Sự kiên nhẫn và thấu hiểu của bà như một dòng nước mát lành, từ từ làm dịu đi sự căng thẳng đang hằn rõ trên gương mặt cô gái trẻ. Khi Linh đã dốc hết nỗi lòng, bà Lâm mới ôn tồn hỏi. Ngoài khó ngủ, cháu có hay hồi hộp, tim đập nhanh không? Có hay quên, ăn uống có thấy ngon miệng không? Người có hay mệt mỏi, không có sức lực không? Linh gật đầu trước tất cả các câu hỏi của bà Lâm nhẹ nhàng nói. Cháu đưa tay đây, bà xem mạch một chút. Bà đặt 3 ngón tay lên cổ tay Linh, nhắm mắt lại. Bác sĩ Long cũng nghiêng người quan sát, nhận ra mạch của Linh đi rất nhỏ, yếu và hơi nhanh. Sau khi xem mạch, bà Lâm giải thích một cách đơn giản. Lo nghĩ nhiều làm hại tỳ vị yếu thì không sinh đủ huyết để nuôi dưỡng tâm. Tâm không được nuôi dưỡng đầy đủ thì thần không yên, nên mới sinh ra mất ngủ, hay quên, hồi hộp. Bác sĩ Long diễn giải thêm cho bạn mình hiểu. Theo y học cổ truyền, sự lo lắng kéo dài đã ảnh hưởng đến hệ tiêu hóa của bạn, khiến cơ thể không tạo ra đủ huyết, tức là dưỡng chất để nuôi dưỡng tâm. Khi tâm yếu đi, tinh thần cũng không thể yên ổn. Bà Lâm mỉm cười. Đúng vậy đó, chữa chứng này không thể vội vàng dùng thuốc ngủ cho mạnh, đó chỉ là chữa cái ngọn, ta phải tìm cách an thần, tức là làm cho tinh thần lắng dịu lại, phải bồi bổ từ gốc rễ. Bà không vội nói về cây thuốc, mà bắt đầu từ một phương pháp đơn giản nhất. Trước hết, mỗi tối trước khi đi ngủ, cháu hãy ngâm chân trong nước ấm pha chút gừng đập dập và muối hạt. Bà giải thích cặn kẽ. Bàn chân được ví như trái tim thứ hai của cơ thể, có rất nhiều huyệt đạo quan trọng. Ngâm chân nước ấm giúp dẫn khí huyết đi xuống, giảm bớt sự căng thẳng dồn lên đầu óc, giúp cháu dễ ngủ hơn. Bác sĩ Long gật gù tâm đắc, bổ sung thêm. Về mặt khoa học, việc ngâm chân nước ấm giúp thư giãn cơ bắp, cải thiện tuần hoàn máu, nhiệt độ cơ thể tăng nhẹ rồi giảm xuống sau khi ngâm, cũng là một tín hiệu báo cho cơ thể biết đã đến giờ đi ngủ. Về ăn uống, bà Lâm nói tiếp, cháu nên nấu chè hạt sen, long nhãn để ăn. Hạt sen thì nhớ bỏ tâm sen đi cho đỡ đắng, có tác dụng bổ tỳ, dưỡng tâm. Long nhãn thì bổ ích tâm tỳ, dưỡng huyết an thần. Đây đều là những món ăn vị thuốc giúp ngủ ngon. Nói rồi, bà dẫn Linh và bác sĩ Long đến một dàn cây leo xanh mướt, điểm xuyết những bông hoa tím tím rất lạ mắt. Đây là cây lạc tiên, người ta còn gọi là cây chùm bao hay nhãn lồng. Cây này là một vị thuốc an thần rất quý. Bà Lâm giải thích, cháu chỉ cần lấy một nắm cả lá và dây, rửa sạch, đun nước uống thay trà hàng ngày. Vị nó thanh nhẹ, giúp thư giãn thần kinh, giảm lo âu, đưa cháu vào giấc ngủ một cách tự nhiên. Sau đó, bà chỉ về phía hàng rào, nơi có một loại cây thân gỗ với những chiếc lá to bản, kia là cây vông nem. Lá của nó cũng là một vị thuốc ngủ nổi tiếng trong dân gian. Người ta hay dùng lá non nấu canh với tôm, vừa ngon vừa dễ ngủ. Bà Lâm hướng dẫn thêm, nhưng để tiện dùng hàng ngày, cháu có thể phơi khô lá vông rồi hãm trà uống cùng lạc tiên. Hai vị này kết hợp sẽ giúp cháu có một giấc ngủ sâu và yên bình hơn.
Bác sĩ Long sau khi ghi chép cẩn thận liền chia sẻ với Linh. Thật tuyệt vời, Linh ạ. Các nghiên cứu hiện đại cho thấy trong lạc tiên và lá vong có chứa các alkaloid và flavonoid có tác dụng an thần, giúp dễ ngủ mà không gây nghiện như thuốc tây. Tối hôm đó, khi đang xem lại những ghi chép trong ngày, bác sĩ Long nhận được một bức thư điện tử từ Lương Y Vĩnh. Ông đọc thư, gương mặt trở nên thật nghiêm túc và thành kính. Bức thư viết: con trai, mất ngủ do tâm bệnh là chứng khó chữa nhất, thuốc men chỉ là phụ trợ, cái chính là phải giúp người bệnh gỡ bỏ những vướng mắc trong lòng. Thần dược tốt nhất chính là sự thanh thản. Hãy khuyên cô gái ấy học cách buông bớt công việc, buông bớt lo toan, dành thời gian cho bản thân, cho thiên nhiên. Một tuần trôi qua, trong căn phòng nhỏ của mình, Linh không còn vật lộn với những suy nghĩ miên man. Cô đang ngồi ngâm chân trong chậu nước gừng ấm, mắt nhắm hờ, gương mặt thư thái. Bên cạnh là ly trà lạc tiên, vông nem đang tỏa khói nhẹ nhàng. 2 tuần sau, Linh quay trở lại khu vườn của bà Lâm. Sự thay đổi thật đáng kinh ngạc. Đôi mắt cô đã trong veo trở lại, không còn quầng thâm, nước da hồng hào và nụ cười luôn nở trên môi. Cô vui vẻ kể rằng mình đã ngủ rất ngon và bắt đầu tập yoga mỗi sáng. Cháu cảm ơn bà, cảm ơn Long rất nhiều, Linh nói, giọng đầy chân thành. Bác sĩ Long nhìn bạn mình, rồi quay sang nhìn bà Lâm với ánh mắt biết ơn sâu sắc. Ông viết vào sổ: an thần không chỉ là dùng thuốc, an thần là một nghệ thuật sống, nghệ thuật tìm lại sự bình yên cho tâm hồn giữa cuộc đời đầy biến động.